Chúng ta sẽ thấy là cái ngành nghiệp dựa trên 4.0 nghĩa là You heard about it, right? mọi người đã đều từng nghe thấy đúng không ạ? Whoever answers, he will give a candy. Ai có thể trả lời được thì anh ấy sẽ tặng một người một cái kẹo. Okay, let me give a simple example. Vâng, cho phép tôi được đưa ra một ví dụ đơn giản ạ. I was traveling from Singapore around 1 month back. Tôi đi lại ở Singapore 1 tháng trước đây. The check-in counter does not have people. Cái quầy check-in nó không còn có người nữa. It's totally automated. Hoàn toàn tự động 100%. I create my own, I check in my luggage, everything goes, it puts a tab and happens automatically. Và như vậy thì tôi có cái màn hình và tôi làm thủ tục check-in và tôi vứt hành lý dữ liệu và tất cả mọi thứ vào đấy và một cách tự động. It has sensors to identify my face, my recognition. Và nó có cái thiết bị sensor để nó gọi là nhận diện khuôn mặt tôi, my luggage, hành lý của tôi. So everything is automated. Mọi thứ đều được tự động. That is what we call automated systems and industries. Và như vậy thì tôi gọi là đó là một cái nền công nghiệp dựa trên cái hệ thống tự động hóa. So this may not be a very good news. So it has a big disadvantage. Nó không phải là thông tin mới nhưng mà nó mang lại một cái lợi thế rất lớn. Because before when I had extra luggage, I couldn't pay money under the table and go, and now the machine does not take money. Trước kia thì nếu như mà tôi có hành lý quá cước thì tôi có thể đưa tiền cho nhân viên, nhưng mà bây giờ thì cái máy nó không nhận tiền. The second thing to get worried about, what happened to the staff who are working? Thế thì vấn đề xảy ra là gì? Đối với các nhân viên mà người mà đang làm đấy thì sao? They are jobless. Thế họ thất nghiệp. We may expect things to change in Vietnam, India, as well as China in next 6 to 7 years time. Và như vậy thì chúng ta sẽ trông cái điều đó nó sẽ xảy ra ở Ấn Độ, ở Việt Nam trong vòng 6-7 năm tới. Even now, you can Google and check. Adidas moved its manufacturing factory from China to Germany again. Và như vậy chúng ta đã có thể xem trên internet các thông tin đó là Adidas đang chuyển các nhà máy của mình từ Trung Quốc trở lại Đức. Because the cost of robots is cheaper than the human beings. Bởi vì lý do đó là gì? Chi phí sử dụng các robot rẻ hơn là người. So China is trying to export robot and bring the cost down. Và như vậy thì Trung Quốc cũng đang hướng tới sản xuất và xuất khẩu các robot để đưa cái chi phí xuống thấp. So the automation will bring better manufacturing, more precise, cheaper quality, but less labor-oriented jobs. Và như vậy thì các cái robot nó sẽ cho phép người ta sản xuất các sản phẩm hàng hóa một cách chính xác hơn, với chi phí thấp hơn và chất lượng cao hơn và ít phụ thuộc vào con người hơn. In the curve, India, China, Vietnam has cheaper labor, so maybe it will take more time to replace humans with robots, but it will happen one day. Và như vậy chúng ta thấy là Trung Quốc, Ấn Độ, Việt Nam là những cái nước mà có cái nhân lực giá thấp, nhưng mà chúng ta cũng không thể tránh khỏi cái xu hướng này, nó sẽ xảy ra trong một ngày nào đó. Today is 2017. By 2025, most of you are younger. You remember my words. We will live in a very different world. May not be very good or bad, I don't know. Chúng ta sẽ nhìn thấy là trong vòng 5 năm tới, tức là đến năm khoảng độ 2025 chẳng hạn, chúng ta sẽ nhìn lại xem là tôi cũng không biết là nó sẽ trở nên tốt hơn hay là tệ hơn với mỗi người. Totally connected, well connected, more transparent. Mọi thứ trở nên kết nối tốt hơn và minh bạch, tường minh hơn. So that will bring a big socio-economic change. Và nó sẽ mang lại một cái sự thay đổi về kinh tế xã hội. To make sure that we survive as a nation is to increase the skill of the masses to move to the next level from labor to more knowledge orientation. Và như vậy thì chúng ta cần phải trang bị cho bản thân mình để mình vượt lên một cái rào cản bước tiếp, đó là trở thành cái người có cái năng lực cao hơn. I think these are basic examples. I've taken enough. Tôi nghĩ đây là một cái ví dụ mà chúng ta đã có các ví dụ. So I just come back to the last few points before wrapping up. Và cho tôi xin trao đổi về một vài cái điểm trước khi mà tôi tóm lược kết thúc lại cái phần giới thiệu trình bày của tôi. So big data is not a hype, it's a technology for the future.
Big Data nó không phải là một cái trào lưu mà nó là cái tương lai lớn. Companies will depend upon data for its strategy. Và các công ty phải dựa trên cái dữ liệu để xây dựng các chiến lược cho mình. There will be better connectivity between people, systems, machines. Và có sự kết nối tốt hơn giữa con người, máy móc và các hệ thống. Better utilization of resources. Cho phép khai thác sử dụng các nguồn lực một cách tốt hơn. Better networks of business. Và có một cái hệ thống mạng lưới về kinh doanh tốt hơn. Applications will become more easy and flexible. Các ứng dụng cho phép dễ dàng hơn và linh hoạt hơn. There will be more integration between culture, people and machines. Và sẽ có sự tích hợp tốt hơn giữa con người, văn hóa và máy móc. So that will bring in a big change in the way we live life. Và nó sẽ mang lại một sự thay đổi rất lớn trong cái cách mà chúng ta sống. I'll quickly show some of the technologies which Mr. Ha will explain. Và tôi xin giới thiệu về một vài cái công nghệ mà anh Hà đã có giới thiệu. Tiếp tục. Nhanh ạ, tiếp ạ. Di chuyển tiếp ạ. Chuyển slide. Quay lại cái trước. Next slide. Sang cái tiếp. You're looking for. Next slide. Next slide. Tiến sang kế tiếp và sang đấy có không ạ? Dạ, đó. Tiếp. Tiếp. Được chưa? Đó, ok. So today these are the platforms and technologies which are very prevalent. Mr. Ha, come over. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy ngày nay có các cái công nghệ và các cái platform rất là sẵn sàng. Xin mời anh Hà có thể giới thiệu sơ qua một chút cho mình. Why I asked Mr. Ha to explain is he just underwent a 8 days intensive training on these platforms. So he's fresh coming out. Let's see his experience. Xin phép giới thiệu với anh chị một chút về các hệ thống bây giờ. Như bây giờ các anh chị có thể nghe thấy rất nhiều. Chúng ta nghe về Big Data, về hệ thống Machine Learning hoặc Data Mining, thậm chí là hệ thống về trí tuệ nhân tạo. Thì mục đích của chúng ta bây giờ vẫn là xử lý làm sao đấy để lấy dữ liệu và lượng dữ liệu rất lớn, nó rất phức tạp, chúng ta phân tích để đưa ra các cái dịch vụ, ví dụ như dịch vụ sức khỏe chẳng hạn. Thì đấy là một phần của cái Big Data. Big Data nó là dạng platform của những cái nó là đầu vào lên lưu trữ dữ liệu của tất cả hệ thống tính toán bên trên. Thì ở Big Data như bác giới thiệu nó không đơn giản chỉ là dữ liệu mà hệ thống nó còn có phân tích. Ví dụ như từ năm 2010 mình tiếp xúc chẳng hạn thì ngày đấy có vẻ là chưa gọi Big Data. Thì ngày đấy cái concept bắt đầu mình tiếp cận ở bên Apache Hadoop ấy, nó là map reduce và distributed storage cũng như distributed programming nhiều hơn. Nhưng về sau thì khi đưa Big Data thì nó bao gồm cả dữ liệu và cả phân tích. Tức là ngoài việc tôi lưu trữ dữ liệu ở tầng dưới ở trên môi trường clustering hoặc là môi trường distributed, làm sao đấy thì tôi phân tích được nó ở tốc độ nhanh nhất. Và công nghệ của Apache cũng có sự biến đổi từ ngày đấy đến giờ. Bây giờ nó ra phiên bản đến 2.0, 3.0. Họ thay đổi cả về cơ chế lưu trữ và cái gần như người ta gọi là sinh thái của nó phát triển khá mạnh. Ngoài vấn đề về Hadoop và MapReduce thì bên cạnh nó có rất nhiều công nghệ phát triển nó dựa trên cái nền tảng của cái background đấy. Thì giờ Hadoop nó như một platform mà chúng ta sử dụng nó để lưu trữ và phân tích. Sau phía trên nó đang thể sử dụng các cái công nghệ ngôn ngữ khác, ví dụ như là dùng Python hoặc Scala, như là một số công ty mình ở Việt Nam mình cũng là đối tác của Facebook chẳng hạn. Thì đấy họ vẫn tuyển dụng các cái lập trình viên về Python và Scala để xử lý. Hoặc chúng ta chuyển đổi sang hệ thống về NoSQL. NoSQL thì chắc anh các chị nghe từ khá nhiều đúng không ạ? Not only SQL. Cơ bản thì hệ thống về Apache nó như hệ thống sinh thái vậy, tức là nó có thể chuyển đổi được từ các hệ thống cơ sở dữ liệu quan hệ và cả NoSQL lên đấy. Vậy trước đây chúng ta có cái gì chúng ta có thể dễ dàng chuyển đổi luôn lên hệ thống Big Data. Và Big Data giờ nó phát triển giống như một platform, ở phía trên nó có những API, các cái framework rồi các cái dự án cũng như các cái độ phát triển các nền tảng công nghệ cho mình. Ví dụ chúng ta có về Apache Spark hoặc là có các hệ thống về phân tích dữ liệu rồi Scoop để chúng ta chuyển đổi trực tiếp từ SQL hoặc NoSQL lên cái hệ thống về Big Data của chúng ta được. Từ trước đây các anh chị đang lưu trên Oracle hoặc là SQL Server rồi kể cả MySQL chẳng, chúng ta chuyển đổi toàn bộ dữ liệu từ cái hệ thống cơ sở dữ liệu quan hệ đấy cho đẩy lên và tiến hành phân tích trực tiếp trên công nghệ của Hadoop luôn. Ở Hadoop thì nó chỉ là một công nghệ của Apache phát triển và có ngoài Hadoop ra
thì chúng ta có rất nhiều các cái đội dự án của các công ty khác, người ta cũng xây dựng các ứng dụng trên đấy. Dù trước đây chúng ta có Zookeeper thì giờ Zookeeper có vẻ đang đi xuống, và ta thay thế nó bằng một số hệ thống khác như HBase. Rồi trước đây là Storm thì giờ chúng ta sử dụng Snapchat Spark. Cái này là do sự thay đổi về công nghệ và ta cân nhắc lựa chọn lại. Còn NoSQL thì cũng là một phần nền tảng của Big Data, các anh chị chuyển đổi trước đây. NoSQL nó chia làm 3 hay 4 cái bản về NoSQL. Thì nếu anh chị nào làm về NoSQL rồi thì thấy là hệ thống Big Data về background của nó như Apache Hadoop chẳng, nó cũng khá gần với các hệ thống về NoSQL theo xu hướng key value. Ngoài ra thì nó cũng có các hệ thống khác như là về Big NoSQL chúng ta có về document này, rồi Big Table hoặc là Graph Database. Thì đấy là hệ thống có thể hỗ trợ chúng ta trong việc xử lý dữ liệu lớn. Và lúc đó thì Hadoop bây giờ hiện tại nó phát triển ở khá là nhiều các cái cụm lực API, và chúng ta có thể dễ dàng tích hợp toàn bộ hệ thống bên ngoài với nhau. Và đây là một hệ thống sinh thái nó tương đối lớn và hoàn toàn nó là free. Dễ dàng để các chị thể lên. Bây giờ ví dụ như trước đây có biết ở bên FPT đã tìm hiểu cái này thì họ dùng một cái là Cloudera, để thay vì tôi phải setup lại từ đầu môi trường thì tôi lấy cái Cloudera về một máy ảo nó setup sẵn rồi. Sau đây tôi chỉ tìm hiểu công nghệ này thôi, để không cần quan tâm nhiều lắm đến tầng dưới có cái gì. Còn ở cái công nghệ này thì chúng ta đi hết từ đầu. Tức là ví dụ bây giờ tôi chỉ có một cái bắt đầu từ một cái máy Linux chả có gì cả, tôi dựng Ubuntu, tôi cài Ubuntu server hoặc là CentOS server lên, thì làm sao tôi dựng được cả hệ thống về Big Data bao gồm cả các cái nền tảng background platform của Hadoop, sau đó lên đến các cái nền tảng SQL rồi NoSQL cho chuyển đổi dữ liệu hệ thống khác sang. Thank you. So when I speak about Industry 4.0, other than manufacturing, logistics, production, there will be 3 IT technologies which will be there for at least 2025. Và như vậy khi chúng ta nói về ngành công nghệ 4.0 thì ngoài nói các hệ thống thiết bị thì nó có 3 cái hệ thống nó hỗ trợ trong cái lĩnh vực này. The platform will be on big data. Một cái nền tảng platform cho big data. Internet of Things. Và internet vạn vật, IoT. And artificial intelligence. Và trí tuệ nhân tạo. What we sometimes call machine learning also. Và đôi khi chúng ta cũng gọi đó là quá trình học của máy, machine learning. Which even robotics, not the word is not fixed, but what we call artificial intelligence. So I repeat, big data, Internet of Things, that is devices to generate the data, analyze and the results using artificial intelligence. Và như vậy thì chúng ta thấy là đó là cái nền tảng. Sau đó thì cái Internet of Things, tức là Internet vạn vật gồm các loại thiết bị đều tạo ra sản sinh ra các dữ liệu, và sau đến khả năng về phân tích các dữ liệu. So the IT industry is also changing other than the others, where we will see more trust into data, big data and the management and analysis as compared to hardcore programming. Và như vậy chúng ta thấy là trong cái nền tảng của lĩnh vực IT nó sẽ có sự thay đổi. Đó là từ cái hệ thống, sau đó thì nó sản sinh ra các dữ liệu và nó lại quay đổi để quay trở lại để quá trình chuyển đổi, thiết kế lại các cái hệ thống, các thiết bị. You can Google and check. There's a crisis already in India for software developers. Jobs are not there. Và như vậy chúng ta sẽ thấy là nếu mà search trên Google, Internet, chúng ta có thấy là có những cái gọi là crisis, cái khủng hoảng liên quan đến lĩnh vực về lập trình. So most of the jobs have moved towards developer ops, Java with developer ops. The jobs have moved towards big data analysis and DevOps. Và như vậy chúng ta thấy là các cái nghề nó đang được chuyển đổi dần sang cái phần hệ thống big data và các cái hệ thống về phân tích big data. As systems gets more intelligent, và các hệ thống nó trở nên thông minh hơn, more encompass will come on data management as compared to as programming will become easier and easier. Và như vậy chúng ta thấy là chuyển hướng sang cái phần phân tích dữ liệu nhiều hơn, mà cái quá trình lập trình nó trở nên dễ dàng hơn. Let me give an example in a layman's language. Tôi xin đưa ra một ví dụ về trong cái ngôn ngữ layman. When I started programming, I learned C++. Khi mà tôi bắt đầu học về lĩnh vực IT, tôi học cái chương trình C++. So we had the bucket hashing and the binary trees, and it was very complicated to write programs. Và như vậy chúng ta có rất là nhiều cái thứ phức tạp trong cái việc mà lập trình. Then the Visual Basic came, you drag and drop everything, you don't need to know programming. Và như vậy thì khi hệ thống Visual Basic nó đến thì chúng ta chỉ có kéo thả, chúng ta chẳng cần quan tâm đến cái ngôn ngữ lập trình ở dưới. So as time goes, programming
with more systems coming up, application of what they develop becomes more important. Và như vậy trong thời gian tới thì các cái phần ứng dụng, cái phát triển ứng dụng nó trở nên quan trọng hơn. So we will have difference in job in lot of sectors, be it programmers, be it pilots, or be it workers. Và như vậy thì chúng ta thấy trong các ngành là sẽ có sự chuyển đổi về người làm trong lĩnh vực công nghệ. Thank you so much. I would like if you would like to ask any questions. Và cảm ơn quý vị rất là nhiều. Tôi đã kết thúc cái phần trình bày của mình. Sau đây chúng ta sẽ chuyển sang thành phần là trao đổi hỏi đáp. Các quý vị có thể bất kể câu hỏi nào có thể đưa ra và chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi. Vâng, quý vị có thể đặt câu hỏi trực tiếp ạ. Chuyên gia của chúng tôi sẽ trả lời giúp cho quý vị ạ. Every question he will give a kẹo. Bất kể một câu hỏi nào sẽ được nhận một cái kẹo.